Các vị đại lão nếu thấy hay hãy cho tiểu đệ một like và một đăng ký kênh nha. Tiểu đệ xin chắp tay cảm tạ. Còn ngày hôm nay là ngày vui nhất của newbie, khi mà Playstyle chiêu đãi tất cả game thủ bữa tiệc Minigun huyền thoại. Người nhà nhà cầm Minigun chúng sinh bỗng bình đẳng hẳn ra anh em ạ. Tiện khoe anh em luôn, mình quay 2 token free là ăn được cây Minigun 8 rồi. Thêm vãi trưởng anh em ạ. Combo laser tím và Minigun 8 sẽ cho anh em free to play, đầy cảm xúc thế nào là play for fun. Mình đã cười điên khi làm video này luôn. Nhẹ nhanh và gây áp lực liên tục. Combo laser Minigun 8 chính là lựa chọn hoàn hảo cho những ai thích đánh rù kích, áp sát và rút lui trong chớp mắt. Laser với khả năng nhảy xa, cơ động tuyệt vời, giúp bạn áp sát bất ngờ hoặc rút lui cực nhanh sau khi gây sát thương. Kết hợp với Minigun 8, khẩu súng bắn liên tục, càng bắn càng mạnh. Combo này thực sự khiến đối thủ toang nếu không phản ứng kịp. Bạn có thể lướt qua góc, nhảy và tấn công rồi biến mất trước khi kẻ địch kịp xoay người. Đặc biệt hiệu quả trong các map CPC hoặc 5v5, nơi mà tốc độ quyết định tất cả. Like nếu bạn thích combo play for fun này và comment combo bạn muốn mình test tiếp theo nhé. Subscribe cùng mình tiến đến mốc 1000 người đăng ký nhé. Còn bây giờ hãy chiêm ngưỡng sức mạnh của combo này nào. Qu'est-ce qui m'arrive? Qu'est-ce que je représente? Qui je suis, putain? Va falloir que je me lève, que je recommence à zéro.
représente? Qui je suis, putain? Va falloir que je me lève.